Chào mừng quý khán giả đã đến với kênh tin tức Showbiz Việt Nam. Kính chúc quý khán giả có những giây phút trải nghiệm thật tuyệt vời bên chúng tôi. Fanny tung thêm ảnh trong đám cưới với thiếu gia Coco Bảy. Vòng một khủng của cô dâu trở thành tâm điểm chính. Diện chiếc váy cưới lên lã kín đáo nhưng Fanny vẫn khoe trọn được vẻ sexy của mình. Đám cưới của thiếu gia Coco Bảy, Nguyễn Thành Nam và diễn viên Fanny đã gây sự chú ý đặc biệt của dư luận. Sau khì trở thành phu nhân, nữ chính ghét thì yêu thôi cũng được quan tâm hơn trên mạng xã hội và truyền thông. Mới đây, Fanny tiếp tục tung thêm những hình ảnh trong đám cưới bên bờ biển của mình và ông xã thiếu gia. Mặc dù loạt ảnh này không có mặt chồng Fanny nhưng cũng thu hút nhiều sự tương tác của cộng đồng mạng. Đọ sắc bên dàn chị em toàn hot girl, Fanny nổi bật với chiếc váy cưới thanh lịch, lên nã nhưng không kém phần quyến rũ. Nữ diễn viên sinh năm 1990 đã khoe vòng một càng đầy. Nhan sắc và thần thái của cô cũng được khen ngợi ra dáng thiếu phu nhân của tập đoàn lớn. Kiểu váy đơn giản nhưng rất sang trọng tôn lên lợi thế body của Fanny. Được biết, Fanny còn tự mình trang điểm trong ngày trọng đại của mình. Thiếu phu nhân Coco Bảy nhận được nhiều lời khen về nhan sắc xinh đẹp. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi video clip. Nếu hay, quý vị hãy chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ kênh càng ngày càng phát triển. Xin trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều.